Anh em, bây giờ mình xong với cái con mồi với cái lưỡi hôm nay mình câu. Hôm nay mình câu chiếc nha. Cái chiếc này á, là một ao rưỡi. Thì hiện tại á, hồi xưa cái lần trước á, là mình đứng ở đây, mình đứng ở trên cái lan can này là mình có thể mình câu được cá, thì rất là nhiều cá luôn. Bây giờ là nó ngập cái lan can thì cá sát ở đây rất là nhiều này nha. Nè, anh em nhìn thấy cá sát nó bị sóng đánh lên bờ không? Thì cá sát nó nằm đầy ở đây hết trơn nè, go nó vô tới trong này luôn. Thì không biết là ở ngoài kia có ngon hay không, thì bây giờ mình thử thôi. Mong là mình may mắn mình được con gì nó hit. Thử cái đầu tiên nhá. Đó, bây giờ mình chọi con chiếc mình ra ngoài đó, xong cái mình đợi cho con chiếc mình nó chìm. Nước nó đầy như vậy thì chắc cũng hơi là khó để mà câu. Nhưng mà nếu với cái nước này á, mà nó mà có ăn á, mình nghĩ chắc là cá bự lắm. Hồi cá sát nó đầy hết trơn ở đây nha, quá trời cá sát. Tình hình á thì không có ai câu nhiều nha, thì chắc có thể là nước nó mặn quá thì không có cá nó ăn, thành ra là không có nhiều người đi câu. Khi mà nước mà nó rút á thì có thể là nó ngon hơn. Không ngờ á, là cá sát nó bị nó vô đây quá trời. Cá sát nó nằm ở lên trên cái lan can luôn nha, rất là nhiều cá mồi. I saw a lot of spoonbill down there. Let us try. I want to hook one. I want to fight with a spoonbill. Hope so. Hope so. Hope so. It's not a spoonbill.
the spoonbill. I don't know why spoonbill a lot here. I hope one, but I don't know what is that. Look tired. Yeah. Yeah, I think I have a spoonbill. I don't know why the law the spoonbill. Whew.